Bạn thân mến, bạn đã bao giờ sống cả đời để làm hài lòng người khác, rồi đến lúc cần một vòng tay, một lời hỏi thăm, lại chẳng thấy ai ở bên mình? Bạn đã bao giờ mạnh mẽ cho đến kiệt sức, sẵn sàng giúp bất cứ ai, nhưng chính mình thì chưa từng giúp? Nếu câu hỏi ấy làm tim bạn nhói lên, hãy ở lại 10 phút với tôi. Vì đây là câu chuyện về một người đàn ông tử tế, tốt đến mức ai cũng yêu quý. Nhưng chính anh lại quên mất người quan trọng nhất cần được yêu chính là bản thân mình. Một câu chuyện nhẹ nhàng, nhưng có thể thay đổi cách bạn sống từ ngày hôm nay. Ngày xưa, trong một ngôi làng nhỏ, giữa miền quê yên bình, có một người đàn ông tên Lâm. Lâm không giàu, không quyền thế, không nổi bật, nhưng anh có thứ mà ai trong làng cũng quý. Một trái tim rộng hơn cả cánh đồng lúa mùa gặt. Nhà ai mất con bò, Lâm cũng đi tìm. Nhà ai dột mái, Lâm cũng leo lên sửa. Nhà ai thiếu gạo thì Lâm sẵn sàng chia phần của mình, dù chỉ còn nửa lon cho bữa tối. Mọi người đều bảo anh Lâm là trái tim của cả làng này, nhưng không ai biết rằng sau nụ cười hiền, Lâm luôn mệt trong người và mệt cả trong lòng. Một ngày của Lâm luôn như thế. Buổi sáng chưa kịp ăn gì, anh gánh nước sang nhà cụ Sáu Nêu. Bà lão sống một mình, sau đó giúp chú hàng xóm sửa lại cánh cổng mục, rồi tất bật ngoài đồng đến tận chiều. Đến tối, khi trở về túp nhà nhỏ của mình, anh nhìn thấy mái nhà dột, tường nứt, sàn đầy bụi. Anh thở dài, để mai sửa cũng được, nhưng cái mai sửa ấy kéo dài hết tháng này qua tháng khác. Rồi một buổi tối định mệnh, một cậu bé chạy đến hớt hải: "Chú Lâm ơi, con trâu nhà con rơi xuống ao rồi, chú cứu với." Không kịp suy nghĩ, Lâm chạy theo. Anh dùng hết sức kéo, đẩy, vật lộn trong bùn đến khi con trâu được cứu. Ai cũng vỗ tay khen anh. Chỉ có điều, trên đường về, chân anh run lên, tim nhói lại, đầu choáng váng. Vừa tới cửa nhà, Lâm ngã sụp xuống. 2 ngày sau, anh nằm bất động trong căn nhà tối, bụi bay qua khe cửa. Lâm đợi, có thể hôm nay cụ Sáu sẽ sang, hay chú hàng xóm mình từng giúp, hay ai đó trong làng. Nhưng không ai đến. Ai cũng nghĩ chắc anh Lâm lại bận giúp ai rồi. Và đó là lần đầu tiên trong đời Lâm cảm thấy mình hoàn toàn cô đơn. Tựa vào bức tường nứt, anh khẽ nói: "Mình cho đi cả trái tim." Mà khi kiệt sức, chẳng ai biết, nước mắt chảy xuống gối. Sang ngày thứ 3, một vị sư già đi qua làng, thấy Lâm nằm trước cửa. Ông dừng lại, đỡ anh dậy, cho anh uống nước, giọng nhẹ như gió: "Sao con lại ở đây một mình?" Lâm cười buồn: "Vì con mãi lo cho người khác, đến mức quên mất chính mình." Nhà sư nhìn Lâm thật lâu rồi nói: "Con không thể thắp sáng cuộc đời ai, nếu chính ngọn lửa trong con đã tắt." Lâm cúi đầu. Nhà sư nói tiếp: "Một cái ly rỗng, không thể rót nước cho ai." Những lời ấy nhẹ như hơi thở, nhưng rơi thẳng vào trái tim đã mệt mỏi của Lâm. Hôm sau, khi mặt trời vừa lên, Lâm đứng dậy. Thân thể còn yếu, nhưng trong lòng có một nguồn sáng mới. Anh bắt đầu làm điều anh chưa bao giờ làm, chăm sóc chính mình. Anh quét lại căn nhà, vá mái dột, vét sạch lớp bụi lâu ngày, trồng vài chậu hoa nhỏ trước cửa. Buổi chiều, thay vì đi khắp làng, anh ngồi bên bờ sông ngắm hoàng hôn, thứ đẹp đẽ mà anh chưa bao giờ dành thời gian cho nó. Và rồi, mọi người bắt đầu xì xào: "Anh Lâm thay đổi rồi, anh ấy chẳng còn giúp ai như trước." Nhưng Lâm chỉ mỉm cười: "Tôi vẫn giúp chứ, chỉ là tôi bắt đầu bằng việc giúp chính mình." Những tuần tiếp theo, mặt anh sáng hơn, nụ cười ấm hơn, bước chân mạnh hơn. Khi ai đó nhờ việc, anh không từ chối. Nhưng đôi khi anh nói: "Để tôi làm xong việc của mình trước, tôi sẽ sang ngay." Ban đầu, họ ngạc nhiên, nhưng rồi họ hiểu, một người biết tự thương mình là một người có thể thương người khác bền lâu hơn. Dần dần, cả ngôi làng thay đổi. Người ta vẫn giúp nhau, nhưng không quên chăm lo cho chính gia đình mình, trái tim mình. Cụ Sáu hôm nào cũng quét sân. Chú hàng xóm học cách tự sửa cánh cổng. Những bà mẹ không làm việc quần quật đến kiệt sức nữa. Những người cha dành thời gian nghỉ ngơi để có sức lo cho con. Ngôi làng yên bình hơn bao giờ hết. Một hôm, cụ Sáu sang thăm Lâm, cười hiền: "Lâm à, hóa ra yêu thương cũng phải học. Nhờ con, cả làng đã học được cách yêu mình trước." Lâm đáp: "Khi mình biết yêu bản thân, tình thương trao đi mới thật sự trong lành." Chiều hôm ấy, Lâm lại ngồi bên bờ sông cũ. Hoàng hôn đổ vàng mặt nước. Anh khẽ nhắm mắt và mỉm cười. Thì ra, yêu bản thân không phải ích kỷ, đó là cách để ta tiếp tục yêu thương cả thế giới. Bạn thân mến, bạn không thể đỡ người khác đứng dậy nếu chính bạn còn đang quỳ gối. Bạn không thể chữa lành ai nếu trái tim mình đã rách nát. Và bạn không thể yêu ai thật sâu nếu bạn chưa từng yêu lấy chính mình. Vì vậy,
Hãy nghỉ khi mệt, hãy chữa lành khi đau. Hãy yêu bản thân trước, bởi thế giới không cần bạn kiệt sức, thế giới cần ánh sáng của bạn. Nếu câu chuyện này chạm đến bạn, hãy để lại một bình luận. Tôi chọn yêu bản thân trước, không phải để tôi thấy, mà để chính bạn đánh dấu một bước ngoặt mới trong cuộc đời mình. Đừng quên nhấn like để câu chuyện được lan tỏa đến những người đang kiệt sức vì yêu quá nhiều. Và nếu bạn muốn nghe thêm những câu chuyện chữa lành, khai sáng, giúp bạn sống trọn vẹn hơn từng ngày, hãy đăng ký kênh Mỏ Vàng Tri Thức. Hẹn gặp bạn trong video tiếp theo. Chúc bạn bình an và luôn đủ yêu thương cho chính mình.